Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 15 tháng 11 với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Hôm qua ngày 14 tháng 11, truyền thông và cộng đồng quốc tế đã dành sự quan tâm đặc biệt đến hội nghị thượng đỉnh G20 tại Indonesia khi cuộc gặp bên lề giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình diễn ra. Cuộc hội đàm kéo dài 3 tiếng này có những điểm nổi bật nào? Sau cuộc gặp với Chủ tịch Tập Cận Bình, Tổng thống Joe Biden đã có những bình luận đáng chú ý về vấn đề Đài Loan trước truyền thông. Trong khi đó, Thủ tướng Campuchia Hun Sen mắc Covid-19 và buộc phải hủy dự G20 với tư cách là Chủ tịch ASEAN. Giữa lúc nguyên thủ các nền kinh tế lớn tập trung tại Indonesia để dự G20, Tổng thống Nga Vladimir Putin đang ở đâu và làm gì? Trở lại diễn biến xung đột ở Đông Âu, gần đây có thông tin cho rằng Mỹ đang thúc giục Ukraine cởi mở hơn trong việc đàm phán với Nga. Điều gì đã thúc đẩy chính quyền Washington có bước đi này? Trong khi đó, Ukraine nhắc lại điều kiện duy nhất để đàm phán với Nga. Bình luận về động thái rút quân của Nga khỏi Kherson, Tổng thư ký NATO cảnh báo không nên coi thường sức mạnh quân sự của Moscow và nhận định nhiều khả năng Ukraine sẽ gặp khó trong những tháng tới. Nga đáp trả yêu cầu của Liên Hợp Quốc về việc bồi thường cho Ukraine. Nga, Mỹ tiếp tục bí mật hội đàm trực tiếp. Nội dung cuộc gặp lần này là gì? Các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump chìm sâu hơn vào vòng lao lý khi mới đây cơ quan giám sát yêu cầu điều tra vụ chuyển nhượng 20 triệu đô la Mỹ của ông. Vua Charles đệ Tam yêu cầu Quốc hội cho phép 2 người em của ông có thể thay ông nhiếp chính. Nghiên cứu cho thấy các biến thể Covid-19 mới có thể tránh miễn dịch vaccine. Đội tuyển Mỹ thay logo để ủng hộ cộng đồng LGBT. Mỗi ngày một câu chuyện, hôm nay hãy cùng chúng tôi đến Ấn Độ tham dự lễ cưới có 102 của một cặp chó cưng theo nghi thức truyền thống của đất nước này. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, hôm qua ngày 14 tháng 11, cộng đồng quốc tế và truyền thông đã cùng hướng về cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thuộc khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G20 đang diễn ra tại Bali, Indonesia. Sự kiện này nhận được sự quan tâm đặc biệt vì đây là lần đầu tiên hai nhà lãnh đạo có cuộc hội đàm trực tiếp kể từ năm 2017 và diễn ra trong bối cảnh quan hệ Mỹ-Trung leo thang căng thẳng vì vấn đề Đài Loan. Sau đây sẽ là những điểm chính trong cuộc họp kéo dài 3 tiếng đồng hồ này. Reuters đưa tin về vấn đề đảo Đài Loan. Ông Joe Biden một lần nữa nhắc lại lập trường kiên định của Mỹ đối với chính sách một Trung Quốc rằng hòn đảo là nơi có chủ quyền riêng. Washington phản đối những hành động của Bắc Kinh ở eo biển Đài Loan. Chính điều này đã làm suy yếu hòa bình và ổn định của khu vực, đồng thời làm ảnh hưởng đến sự thịnh vượng của toàn cầu. Phía ông Tập Cận Bình cũng khẳng định lại quan điểm thống nhất với Đài Loan và gọi đây là lằn ranh đỏ đầu tiên trong mối quan hệ Mỹ-Trung. Ông hy vọng Mỹ sẽ hành động theo cách tôn trọng chính sách một Trung Quốc. Trước đó, Bắc Kinh đã chấm dứt các kênh liên lạc với Washington do chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đến đảo Đài Loan hồi tháng 8. Nay, trong buổi họp đàm trực tiếp tại Bali, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình cùng nhất trí nối lại các kênh ngoại giao để giải quyết các vấn đề như biến đổi khí hậu, y tế và an ninh lương thực. Bên cạnh đó, xung đột Nga-Ukraine cũng là một vấn đề khiến quan hệ Mỹ-Trung ngày càng căng thẳng vì Mỹ cùng phương Tây ủng hộ Kiev mạnh mẽ. Trong khi đó, phía Bắc Kinh luôn giữ quan điểm trung lập về cuộc chiến tranh và hạn chế chỉ trích chính quyền Moscow. Tuy nhiên, cuộc họp tại Indonesia là lần hiếm hoi ông Tập Cận Bình cùng ông Joe Biden đã nhấn mạnh sự phản đối việc đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Nhà lãnh đạo Trung Quốc cũng đã chỉ trích và phản đối việc Washington trừng phạt các công ty của nước này. Ông Tập Cận Bình cho rằng Mỹ đang để yếu tố chính trị tác động đến quan hệ kinh tế và hoạt động trao đổi công nghệ. Tuy nhiên, sau buổi họp, ông Biden đã nói với các phóng viên rằng không cần phải lo ngại về một cuộc chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Trung Quốc. Vấn đề nổi cộm cuối cùng là bán đảo Triều Tiên. Tổng thống Joe Biden đã thẳng thắn yêu cầu Trung Quốc phải đảm bảo Triều Tiên không thử nghiệm hạt nhân lần nữa. Người đứng đầu Nhà Trắng nói, tôi không biết liệu ông Tập Cận Bình có đủ sức ảnh hưởng đến Bình Nhưỡng hay không.
nhưng tôi tin Trung Quốc cũng không muốn tình hình khu vực thêm leo thang. Bên cạnh đó, Washington cũng cảnh báo những hành động thử vũ khí của Triều Tiên có thể làm tăng cường sự hiện diện quân sự của Mỹ và các đồng minh tại khu vực Đông Bắc Á. Trong 3 vấn đề chính được thảo luận trong cuộc hội đàm trực tiếp của hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung tại Bali, chủ đề được quan tâm hàng đầu là vấn đề về Đài Loan. Bình luận sâu hơn nữa về điều này, Tổng thống Joe Biden đã có một cuộc họp báo sau đó cho biết rất ít có khả năng Trung Quốc sẽ thực hiện hành động quân sự vào hòn đảo trong thời gian sắp tới. Ông Biden đã nói với các phóng viên, tôi không nghĩ Bắc Kinh sẽ cố gắng tấn công vào đảo Đài Loan trong thời gian sắp tới, và Washington đang muốn các vấn đề xung quanh khu vực này được giải quyết. Tuy nhiên, truyền thông Mỹ tiết lộ, Quốc hội đang chuẩn bị áp dụng cơ chế mới cho đảo Đài Loan. Đó là chính sách hỗ trợ vũ trang giống như đã làm với Ukraine trong năm qua. Cùng đi với ông Biden tới cuộc họp với nhà lãnh đạo Trung có Cố vấn An ninh Quốc gia Jake Sullivan, Ngoại trưởng Antony Blinken và Ngoại trưởng Ngân khố Janet Yellen. Ông Blinken dự kiến sẽ đến thăm Trung Quốc trong những tháng tới để tiếp tục chương trình nghị sự mà nước đã bàn luận trong cuộc họp vừa qua. Về phía Trung Quốc, trong một buổi họp báo sau cuộc hội đàm, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao bà Hoa Xuân Oánh khẳng định đảo Đài Loan là lợi cốt lõi của chính quyền Bắc Kinh và cũng là lằn ranh đỏ trong mối quan hệ Mỹ-Trung. Ông Tập Cận Bình đã yêu cầu Washington tôn trọng chính sách một Trung Quốc, đồng thời cam kết giữ hòa bình và ổn định cho eo biển Đài Loan. Một thông tin đáng chú ý khác liên quan đến hội nghị thượng đỉnh G20 đang diễn ra ở Indonesia. Mới đây, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã tuyên bố hủy tham dự sự kiện này với tư cách là Chủ tịch ASEAN, sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19. Tờ Phnom Penh Post dẫn bài đăng trên mạng xã hội của Thủ tướng Campuchia Hun Sen hôm 15 tháng 11 nêu rõ, tôi đã xét nghiệm nhanh và có kết quả âm tính trước khi rời Campuchia. Nhưng khi đến Indonesia, tôi lấy mẫu xét nghiệm lại và được xác nhận dương tính với COVID-19. Tôi không có bất kỳ triệu chứng nào. Ông Hun Sen và các thành viên trong phái đoàn đã quyết định quay trở lại Campuchia và bàn giao nhiệm vụ dự G20 với tư cách Chủ tịch ASEAN cho Indonesia, quốc gia tiếp theo nắm giữ vị trí này. Ngoài ra, Thủ tướng Campuchia cũng hủy kế hoạch tham dự cuộc họp không chính thức của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC, dự kiến diễn ra tại Thái Lan vào ngày 18 tháng 11. Trong lúc hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra với các cuộc gặp bên lề giữa nguyên thủ các nước, nổi bật là cuộc hội đàm trực tiếp giữa lãnh đạo Mỹ-Trung. Vậy Tổng thống Nga Vladimir Putin đang làm gì trong thời điểm này cũng là chủ đề được giới truyền thông đặc biệt quan tâm. Theo Reuters, Tổng thống Putin được cho là đang thực hiện lịch trình làm việc như thường lệ ở Nga. Hình ảnh do Điện Kremlin cung cấp cho thấy, nhà lãnh đạo Nga hôm qua, ngày 14 tháng 11, đã có cuộc gặp trực tuyến với thống đốc vùng Altai thuộc Siberia để thảo luận về tình hình kinh tế ở khu vực. Hiện Ngoại trưởng Sergei Lavrov đang dẫn đầu phái đoàn Nga tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 tại Bali. Tổng thống Putin không dự sự kiện này ngay cả dưới hình thức trực tuyến. Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov giải thích về quyết định này là do lịch trình làm việc của Tổng thống Putin. Tiếp nối chương trình là những thông tin đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Sau khi quân đội Ukraine lấy lại được thành phố Kherson có vị trí chiến lược quan trọng, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ đã lên tiếng thúc giục Ukraine cởi mở đàm phán hòa bình với Moscow trước khi cuộc chiến bước vào mùa đông khắc nghiệt. Theo giới quan sát, điều này cho thấy Washington đang dần thay đổi chính sách đối với xung đột ở Đông Âu. Cựu quan chức Bộ Quốc phòng Mỹ, ông David Depay, nói với hãng tin Sputnik rằng, trong thời gian qua, phương Tây dự đoán chính quyền Biden sẽ thay đổi trong chính sách về vấn đề xung đột Nga-Ukraine, để hai bên bước vào tiến trình đàm phán sau khi cuộc bầu cử giữa kỳ kết thúc. Theo ông Pai, trước đây chính quyền ông Biden không nhắc đến đàm phán hòa bình ở Ukraine vì lo ngại tỏ ra yếu kém và điều này sẽ khiến Đảng Dân Chủ có nguy cơ mất quyền kiểm soát lưỡng viện Hoa Kỳ. Đảng Dân Chủ đã thể hiện khá tốt trong đợt bầu cử giữa kỳ vừa qua và đây là thời điểm thích hợp để đưa ra một sáng kiến hòa bình cho xung đột ở Đông Âu. Một tờ báo Mỹ tiết lộ, vào ngày 10 tháng 11, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, ông Mark Milley cho rằng, đã đến lúc Ukraine ngồi vào bàn đàm phán với Nga trước khi mùa đông đến. Truyền thông Mỹ gần đây cũng cho biết Washington đang bí mật trao đổi riêng với các nhà lãnh đạo Ukraine về phương án đàm phán hòa bình với Moscow. Điều quan trọng là chính Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng bất ngờ thay đổi khi tuyên bố có thể đàm phán với Nga,
mặc dù trước đó ông liên tục bác bỏ khả năng thương lượng với Điện Kremlin. Ông Pai dẫn một số nguồn tin suy đoán rằng có thể sáng kiến hòa bình của Washington là để đảm bảo các đồng minh châu Âu vẫn tiếp tục viện trợ cho Ukraine. Bên cạnh đó, một số cuộc thăm dò gần đây cho thấy phần lớn người Mỹ đã chuyển sang phản đối việc tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Một số thành viên Hạ viện Mỹ cũng nhận thấy rằng viện trợ quân sự cho Ukraine đang đi ngược với lợi ích an ninh quốc gia vì nó có nguy cơ kéo nước này vào một cuộc xung đột quân sự với Nga. Ngoài ra, một số thượng nghị sĩ đã công khai bày tỏ lo ngại việc Tổng thống Biden tiếp tục viện trợ cho Kiev khi mà Trung Quốc đang ngày càng lớn mạnh và có sức ảnh hưởng đến các khu vực khác. Tuy nhiên, theo cựu quan chức Lầu Năm Góc, hiện tại vẫn chưa rõ chính quyền Biden nghiêm túc đến mức nào trong việc hỗ trợ đàm phán chấm dứt xung đột ở Ukraine. Việc có thể sáng kiến hòa bình chỉ là động thái nhằm xoa dịu tình hình căng thẳng trong Quốc hội Mỹ. Thưa quý vị, khả năng nối lại tiến trình đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine vẫn bế tắc. Dù gần đây có thông tin cho rằng Washington thúc đẩy Kiev bày tỏ thiện chí đàm phán với Moscow. Trong động thái mới đây, Ukraine đã nhắc lại điều kiện duy nhất để hội đàm cùng Nga về xung đột. Theo Ukrinform, chỉ huy lực lượng vũ trang Ukraine, tướng Valery Zaluzhny đã có cuộc điện đàm với Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley ngày 14 tháng 11. Tại đây, tướng Zaluzhny nói rằng quân đội Ukraine sẽ không chấp nhận bất kỳ cuộc đàm phán, thỏa thuận hay quyết định thỏa hiệp nào. Chúng tôi sẽ chiến đấu cho đến khi lấy lại toàn bộ vùng đất đã mất. Điều kiện duy nhất để đàm phán, đó là Nga phải rút quân khỏi lãnh thổ của chúng tôi. Cũng trong cuộc điện đàm, chỉ huy lực lượng vũ trang Ukraine còn cho biết tình hình tiền tuyến hiện ổn định và nằm trong tầm kiểm soát. Chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ hành động của đối phương ở khu vực biên giới với Belarus và xây dựng phòng tuyến kiên cố để bảo vệ đất nước từ phía Bắc. Trên chiến tuyến, chúng tôi tiếp tục các mũi tấn công theo hướng Kharkiv. Ở Kherson, chúng tôi đang ổn định lực lượng và củng cố tuyến phòng thủ. Tướng Zaluzhny nói. Gần đây, chiến trường ở Ukraine đã chứng kiến bước ngoặt mới khi lực lượng Nga rút quân khỏi thành phố Kherson. Đô thị lớn đầu tiên nước này giành quyền kiểm soát sau khi triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt. Tuy nhiên, trong phát biểu mới đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cảnh báo không nên coi thường sức mạnh quân sự Nga. Tại cuộc họp báo chung với quan chức chính phủ Hà Lan ở thành phố Den Haag hôm 14 tháng 11, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nhấn mạnh, chúng ta không nên phạm sai lầm là đánh giá thấp Nga. Lực lượng vũ trang Nga hiện vẫn có năng lực chiến đấu đáng gờm với số lượng lớn binh sĩ. Những tháng tới sẽ rất khó khăn với Ukraine. Mục tiêu của Tổng thống Putin là để Ukraine chìm trong lạnh giá và tăm tối trong mùa đông này. Chúng ta phải tỉnh táo và lựa chọn hướng đi đúng đắn, ông Stoltenberg nói thêm. Cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến Kherson, thành phố miền nam nước này, sau khi toàn bộ lực lượng Nga rút quân cách đây vài ngày. Chia sẻ với truyền thông, ông Zelensky nói, chúng tôi đang tiến về phía trước, chúng tôi sẵn sàng chiến đấu vì hòa bình đất nước. Nhà lãnh đạo cũng gửi lời cảm ơn NATO cùng các đồng minh khác đã hỗ trợ Ukraine. Trong khi đó, Điện Kremlin khẳng định rằng việc rút quân không ảnh hưởng đến tình trạng pháp lý của Kherson, bởi lẽ đây là khu vực đã được Nga tuyên bố sáp nhập hồi tháng 9. Thưa quý vị, quân đội Ukraine mới đây đã tước giấy phép của một số nhà báo nước ngoài và địa phương vì hoạt động tại Kherson mà không được cho phép. Trong số này có phóng viên của CNN Mỹ và Sky News Anh. Thông tin được trang Ukrainska Pravda đăng tải. Trong bài đăng trên Facebook, Bộ Tổng tham mưu Ukraine nêu rõ, gần đây đại diện của một số phương tiện truyền thông đã tác nghiệp tại thành phố Kherson trước khi quân đội hoàn thành các biện pháp ổn định. Bài đăng cũng nêu rõ các nhà báo đã phớt lờ lệnh cấm, cảnh báo hiện có, do đó thẻ báo chí của những người này sẽ không còn được công nhận. Ukraine không nêu cụ thể tên các nhà báo, phương tiện truyền thông bị tước giấy phép hoạt động trong khu vực tác chiến. Tuy nhiên, theo tổ chức phi chính phủ Detector Media, ít nhất 6 phóng viên của đài truyền hình CNN, Mỹ, Sky News, Anh nằm trong danh sách này. Các nguồn tin khác cho biết một cơ quan truyền thông Italy cũng bị tước giấy phép. Hiện chưa có phương tiện truyền thông nào lên tiếng về vụ việc này. Mới đây, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết ủng hộ cơ chế yêu cầu Nga bồi thường thiệt hại về người và tài sản trong xung đột châu Ukraine. Ngay sau đó, Nga đã lên tiếng đáp trả động thái này. Theo Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, ông Dmitry Medvedev, nếu đã yêu cầu Nga bồi thường cho Ukraine, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc phải làm điều tương tự với Mỹ.
Họ nên đưa ra khuyến nghị về việc bồi thường toàn bộ thiệt hại do Mỹ gây ra cho Hàn Quốc, Việt Nam, Iraq, Nam Tư và những quốc gia khác cũng gánh chịu hậu quả từ Mỹ và NATO, ông Medvedev chia sẻ trên Telegram. Phó Tổng thống Nga nhận định, nghị quyết vừa được Liên Hợp Quốc thông qua là nhằm hợp pháp hóa ý định của phương Tây trong việc sử dụng các tài sản bị đóng băng của Nga ở nước ngoài. Phiên họp khẩn cấp hôm 14 tháng 11 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã tiến hành bỏ phiếu về nghị quyết ủng hộ cơ chế yêu cầu Nga bồi thường cho Ukraine. 94 quốc gia đã bỏ phiếu ủng hộ, trong khi 14 nước phản đối và 73 quốc gia bỏ phiếu trắng. Liên quan đến mối quan hệ Nga-Mỹ, vốn đã lao dốc xuống mức thấp nhất sau khi xung đột ở Đông Âu nổ ra, gần đây có dấu hiệu cho thấy hai cường quốc chịu nhún nhường nhau khi tiến hành một số cuộc hội đàm bí mật về việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Mới đây là cuộc gặp giữa các nhà lãnh đạo của Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA và Cơ quan Tình báo Đối ngoại Nga SVR. Dẫn thông báo của Nhà Trắng hôm 14 tháng 11, Reuters cho biết, Giám đốc CIA ông William Burns đã gặp Giám đốc SVR ông Sergei Naryshkin tại thủ đô Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ để thảo luận về nguy cơ bùng phát cuộc chiến tranh hạt nhân ở Ukraine và vấn đề giam giữ công dân Mỹ tại Nga. Điện Kremlin cũng xác nhận với truyền thông Nga về cuộc đàm phán trên, đồng thời cho biết cuộc gặp được tổ chức theo đề xuất từ phía Mỹ. Đây là cuộc đối thoại trực tiếp cấp cao nhất giữa Mỹ và Nga kể từ khi xung đột Ukraine nổ ra. Hiện nội dung chi tiết cuộc họp chưa được công bố. Đầu tháng này, truyền thông phương Tây đưa tin, các quan chức hàng đầu của Nga và Mỹ đã tiến hành các cuộc đàm phán bí mật. Theo Wall Street Journal, Cố vấn an ninh Mỹ Jake Sullivan đã gặp người đồng cấp Nga Nikolai Patrushev cùng trợ lý chính sách đối ngoại của Tổng thống Vladimir Putin, ông Yuri Yuskov về việc giảm leo thang căng thẳng ở Ukraine và tránh cho cuộc chiến này biến thành xung đột hạt nhân. Nhà Trắng không phủ nhận các cuộc đàm phán. Người phát ngôn Kyle Jean-Pierre cho biết các cuộc tiếp xúc như trên tập trung vào việc giảm thiểu rủi ro. Trong khi Điện Kremlin vào thời điểm đó nói truyền thông Anh và Mỹ đăng tải thông tin sai sự thật. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Mới đây, một nhóm giám sát đã yêu cầu Ủy ban bầu cử liên bang FEC điều tra khoản chuyển nhượng trị giá 20 triệu đô la Mỹ giữa hai nhóm có liên quan đến cựu Tổng thống Donald Trump. Theo nhóm giám sát, số tiền này là khoản tài trợ bất hợp pháp cho cuộc đua trở lại Nhà Trắng của ông Trump. Kể từ khi rời nhiệm sở vào năm 2021, cựu Tổng thống đã tích cực khuyên góp cho nhóm Save America của mình. Nhưng theo các quy tắc tài chính của chiến dịch bầu cử, ông Trump không được phép sử dụng quỹ Save America cho đợt tranh cử. Vào tháng 10, quỹ Save America đã chuyển 20 triệu đô la Mỹ cho nhóm Make America Great Again có liên kết với ông Donald Trump. Nhóm này đã chi hơn 11 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ các ứng cử viên Đảng Cộng Hòa trong cuộc bầu cử giữa kỳ vừa qua. Vì vậy, Trung tâm Pháp lý Chiến dịch đã đệ đơn khiếu nại lên FEC và yêu cầu Ủy ban điều vụ chuyển nhượng 20 triệu đô la Mỹ khi rõ ràng nó đang sử dụng cho mục đích tranh cử Tổng thống năm 2024 của ông Trump. Ở Anh, vua Charles đệ Tam hôm qua ngày 14 tháng 11 đã đón tuổi thứ 74 và đây là sinh nhật đầu tiên của ông sau khi mẹ ông, nữ hoàng Elizabeth đệ nhị băng hà. Thông tin được Reuters đăng tải. Trong dịp này, ban nhạc của đội kỵ binh Hoàng gia Anh đã có màn biểu diễn chúc mừng sinh nhật vua Charles đệ Tam. Trong khi lính gác thực hiện nghi thức bên ngoài cung điện Buckingham và pháo binh hoàng gia bắn đại bác ở công viên xanh gần đó. Vua Charles đệ Tam, tên đầy đủ là Charles Philip Arthur Scale, sinh ra tại cung điện Buckingham vào ngày 14 tháng 11 năm 1948. Năm thứ 12, dưới triều đại vua Kia đệ lục, ông ngoại ông trở thành người đứng đầu danh sách thừa kế ngai vàng lúc 3 tuổi, khi mẹ ông trở thành nữ hoàng. Sau khi nữ hoàng Elizabeth đệ nhị mất hồi tháng 9, ông được tấn phong làm người đứng đầu Hoàng gia Anh, cũng là vị vua lớn tuổi nhất trong lịch sử xứ sở sương mù. Dự kiến lễ đăng quang chính thức của vua Charles đệ Tam sẽ được cử hành vào ngày 6 tháng 5 năm 2023. Trong khi đó, theo Reuters, vua Charles vừa yêu cầu Quốc hội Anh sửa đổi luật để cho phép hai người em ruột của ông có thể thay ông nhiếp chính trong những trường hợp ông vắng mặt. Trong một văn bản gửi đến Quốc hội mới đây, vua Charles đệ Tam đã yêu cầu tăng số lượng cố vấn nhà nước khi bổ sung thêm công chúa Anne và em trai út hoàng tử Edward vào danh sách những người có thể thay ông làm nhiệm vụ hoàng gia quan trọng trong tình huống ông không thể thực hiện.
Cố vấn trong Hoàng gia Anh là những người có thể thay mặt quốc vương để thực hiện tất cả nhiệm vụ, trừ những sự kiện đặc biệt quan trọng như bổ nhiệm thủ tướng, chọn người phối ngẫu cho nhà vua hay chọn ra người kế vị tiếp theo. Ngoài ra, theo yêu cầu của vua Charles, nhóm cố vấn bổ sung sẽ bao gồm cả hoàng tử Harry, hoàng tử Andrew và con gái lớn của hoàng tử Andrew là công chúa Beatrice. Sự việc này đã vấp phải chỉ trích từ một số nhà bình luận vì hai hoàng tử Andrew và Harry đều không còn thực hiện nghĩa vụ hoàng gia từ lâu. Thậm chí hoàng tử Andrew còn dính vào bê bối vì tình bạn với tỷ phú Jeffrey Epstein đầy tai tiếng và đã bị tước hết mọi danh hiệu hoàng gia. Đại dịch Covid-19 sau gần 3 năm bùng phát đến nay vẫn khiến cả thế giới đau đầu vì những biến thể mới. Theo một nghiên cứu của trung tâm AIDS Aaron Diamond, Đại học Columbia và được tạp chí Time đánh giá cho thấy một số biến thể mới của virus SARS-CoV-2 được phát hiện gần đây và có khả năng bất hoạt hệ thống miễn dịch có nguồn gốc từ vaccine và miễn dịch tự nhiên. Ông David O, giám đốc trung tâm AIDS Aaron Diamond, kêu gọi nghiên cứu các vaccine dành cho các chủng lây nhiễm mới đang ngày càng gia tăng. Các biến thể COVID mới gồm BQ1, BQ1.1, XBB và XBB.1 được phát triển từ biến thể Omicron. Điểm chung của chúng là có các đột biến làm tăng khả năng lây nhiễm. Nhưng khác với Omicron, thế giới hiện chưa có vaccine dành riêng cho các loại biến thể này. Nhóm của ông Ho tiến hành nghiên cứu và nhận thấy so với những người tiêm 2 mũi thông thường, những người tiêm mũi thứ hai là vaccine phòng biến thể Omicron có khả năng kháng 4 biến thể BQ và XBB tốt hơn. Những người từng bị nhiễm biến thể BA2, BA4 và BA5 cũng tạo ra kháng thể nhất định chống lại chủng BQ. Nhưng cả vaccine lẫn miễn dịch tự nhiên đều không có tác dụng với biến thể XBB. Theo các cơ quan y tế Hoa Kỳ, biến thể BQ1 sẽ chiếm một nửa số ca nhiễm ở châu Âu vào giữa tháng 11 và thống trị khu vực này vào năm 2023. Trong khi chủng BQ1.1 đang chiếm 35% số ca nhiễm tại Hoa Kỳ. Một số thông tin thể thao đáng chú ý khác trên thế giới. Giống như các đội tuyển khác, đội tuyển Mỹ hiện đang tích cực tập luyện chuẩn bị cho vòng chung kết FIFA World Cup. Đội bóng xứ cờ hoa mới đây đã thay đổi logo với màu sắc cầu vồng, thể hiện tinh thần ủng hộ đối với cộng đồng LGBTQ+. Logo đội tuyển bóng đá Mỹ đã được thiết kế lại với phần bên dưới hàng chữ USA là 7 sọc màu vòng. Thay đổi này nằm trong sáng kiến Be the Change mà đội tuyển đã phát động từ năm 2020 với mục đích truyền cảm hứng và kêu gọi các hành động vì công bằng và bình đẳng xã hội. Khi chúng tôi đến sân đấu vĩ đại World Cup và sự kiện lần đầu tiên được tổ chức tại Qatar, tôi nghĩ việc làm này sẽ góp phần nâng cao nhận thức của mọi người về tầm quan trọng của bình đẳng xã hội. Đó cũng chính là điều mà Peter Chen đang nỗ lực. Để lần đầu tiên kỳ World Cup được tổ chức tại Trung Đông, nước chủ nhà Qatar thông báo rằng tất cả mọi người, bất kể xu hướng tính dục đều được chào đón. Tuy nhiên, vẫn sẽ có những hạn chế về việc thể hiện tình cảm ở những nơi công cộng. Huy hiệu có dải màu cầu vồng dù không được sử dụng trong các trận. Phần cuối của chương trình ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi đến Ấn Độ để tham gia đám cưới có 102 của cặp đôi chó. Hai vợ chồng ở thành phố Gurugram, phía bắc nước này đã tổ chức lễ kết hôn cho chó cưng tên Sweetie của mình với Seru, một con chó đực trong khu phố. Điểm đặc biệt là đám cưới này đã được tiến hành theo đúng nghi lễ truyền thống Ấn Độ giống con người. Hơn 100 khách mời đã tham dự và cùng nhảy múa để chúc mừng đám cưới đặc biệt. Và những hình ảnh về sự kiện thú vị này cũng là lời chào tạm biệt của chúng tôi đến với quý vị. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.